Việc đầu tiên khi quay lại gánh tội là để bạn trai cho phép học trò của anh ấy cứu người một cách bừa bãi và mở máy quay từ trước. Chỉ vì kiếp trước, chính là do học trò không làm đúng, khiến bệnh nhân chết trên bàn mổ. Nhưng bạn trai tôi, vì bênh vực cô ấy, đã đổ tất cả tội lỗi lên đầu tôi. Một lúc sau, tôi trở thành bác sĩ tồi tệ bị mọi người lên án, bị bệnh viện sa thải và bị ngành y xóa tên. Cuối cùng, tôi bị fan của bệnh nhân đánh gãy chân và chết thảm trong tù. Còn bạn trai tôi lại ôm học trò nhỏ trong phòng tân hôn đầy mùi mẫn. Cuối cùng, cái người mà tôi đã từng là ghét Tiểu Hân đã chết. Nếu không, cô ta vẫn sống. Tôi luôn cảm thấy có một mũi dao trong lòng. Ngày vui của chúng ta sẽ không nhắc đến chuyện không vui đó nữa. Cuối cùng tôi chỉ có giá trị duy nhất là gánh tội. Khi tôi mở mắt, tôi quay lại ngày xảy ra sự cố y tế đó. Tại hiện trường vụ tai nạn xe liên hoàn, có một bệnh nhân nằm bất tỉnh. Bệnh nhân có máu chảy về phổi, cần phải tiến hành chọc ngực ngay lập tức. Phía trước còn bị kẹt, không kịp đưa đi được. Lấy kim chọc cho tôi. Cô học trò mới tốt nghiệp, Lâm Thục Huyên vội vàng tiến lên. Một tay đấy tôi đang băng bó bệnh nhân ra. Học trưởng bảo để tôi làm. Tôi vừa mới học, tôi bị cô ấy đẩy ngã một bước. Không nói gì, Trần Thao biểu lộ vẻ do dự. Học trò à, bệnh nhân này có thân phận đặc biệt. Nếu có vấn đề gì, sẽ gặp phải rắc rối lớn, hay là để tôi làm đi. Trần Thao là một thiên tài y học xuất sắc. Còn trẻ đã trở thành phó trưởng khoa. Thông thường, những ca phẫu thuật nguy hiểm đều mặc định để anh ấy thực hiện. Nhất là ca bệnh nhân lần này là phó thiếu gia nổi tiếng trong giới Bắc Kinh, Trung Ý Xuyên. Vì ngoại hình đẹp trai, gia thế không tầm thường, anh ta rất nổi tiếng trên mạng. Hơn nữa, chuyên gia này có quan hệ rộng, cả trong lẫn ngoài. Thủ đoạn tàn bạo. Nếu có thể cứu được tính mạng của Thái tử Trung gia hiện tại, tức là đã làm một việc có ân tình với Trung gia. Lâm Thục Huyên vội vàng như vậy, biểu hiện chính là muốn nhân cơ hội này để trèo cao. Ôi, học trưởng, có anh ở đây mà. Anh chỉ cần chỉ dẫn em là được mà. Được rồi, mặc dù tình huống khẩn cấp, nhưng độ khó của thủ thuật không lớn, em đến đây đi. Cảm ơn học trưởng. Lâm Thục Huyên mặt đỏ bừng, vội vã đi theo sau. Bệnh nhân có dịch trong phổi, cần phải dùng kim chọc để dẫn lưu, kịp thời thoát ra. Em phải suy nghĩ kỹ. Mặc dù hệ số nguy hiểm không lớn, nhưng đối với một người mới tốt nghiệp mà nói, chỉ cần thao tác sai một chút sẽ khiến bệnh nhân rơi vào nguy hiểm lớn hơn. Tôi như trong kiếp trước nhắc nhở, nhưng lại bị cả hai người thẳng thừng phớt lờ. Sợ gì, để Sơn Sơn rèn luyện một chút cũng tốt. Có tôi ở đây thì sẽ không có chuyện gì đâu. Hơn nữa, Tiểu Huyên thông minh như vậy, không giống như em. Rõ ràng tôi mới là bạn gái của anh ấy lại không chút do dự hạ thấp tôi, nâng cao Lâm Thục Huyên. Thật là nực cười. Tôi giấu đi ánh mắt đầy oán hận, cười nhẹ một tiếng. Tôi chỉ là vì sự an toàn của bệnh nhân mà thôi. Nếu Lâm Thục Huyên có làm sai ở đâu, bệnh nhân chết rồi phải làm sao? Học trưởng, anh nhìn cô ấy đi. Trần Thao nhíu mày, nhìn tôi đầy sự chán ghét. Đừng có lúc nào cũng lấy mấy năm thâm niên ra để ức hiếp người mới. Nếu có thời gian nhắm vào học trò mới, thì chi bằng chữa bệnh cho nhiều bệnh nhân hơn. Bác sĩ Trang, cô cứ để Thục Huyên thử xem. Có Trần Thao ở đây, sẽ không có chuyện gì đâu. Tại bệnh viện, không biết tại sao, mọi người đều rất kính trọng Trần Thao. Anh ấy nói một, dù là trưởng khoa cũng không dám nói hai. Thêm vào đó, Trần Thao đẹp trai, đám y tá trẻ đều muốn chạy theo anh ấy, nên họ đều bênh vực anh ấy. Tôi cũng không ngạc nhiên. Được rồi, như kiếp trước vậy, đi băng bó cho các bệnh nhân khác. Lâm Thục Huyên lại đắc ý gọi tôi. Chị học trưởng có tài chơi trò tâm lý, còn không bằng chăm chỉ nâng cao bản thân đi. Chị với học trưởng tốt nghiệp cùng năm mà, sao đến giờ vẫn chỉ là bác sĩ thông thường vậy? Tiểu Huyên, lại đây, đừng nói nhiều với cô ấy. Làm thủ thuật cho bệnh nhân trước đi. Anh vừa hướng dẫn Lâm Thục Huyên điều chỉnh tư thế và vị trí, vừa nói với giọng đầy trịnh trọng. Em không giống cô ấy đâu. Không cần 2 năm, em sẽ vượt qua cô ấy thôi. Với tài năng của cô ấy, làm bác sĩ nội trú đã là giới hạn rồi. Tôi nghe mà mặt không biểu cảm. Trần Thao chê bai tôi, cái người tôi yêu 3 năm từ đại học. Chúng tôi thậm chí còn bắt đầu nói đến chuyện kết hôn. Giờ đây lại muốn hạ thấp tôi đến mức không thể thấp hơn. Tôi giả vờ ngồi nghỉ bên cạnh và nhìn hai bọn họ từ xa làm, dùng khửu tay che điện thoại, chỉ để lộ ra camera.
lén lút quay cảnh trong xe cứu thương. Trần Thao và Lâm Thục Huyên đang cấp cứu cho bệnh nhân trong xe cứu thương, nhưng lại mặt đầy nụ cười, chìm đắm trong tình cảm. Người ngoài nhìn vào chắc sẽ tưởng họ đang yêu đương. Cuối cùng tôi cũng hiểu tại sao dù có Trần Thao ở đó, Lâm Thục Huyên vẫn mắc phải sai lầm ngớ ngẩn này. Đúng là tội nghiệp cho thiếu gia giàu có Ý Xuyên. Ban đầu chỉ vì va chạm mạnh, dẫn đến chảy máu phổi. Chỉ cần điều trị kịp thời là sẽ không sao. Nhưng lại bị Lâm Thục Huyên, tên ngốc này làm chậm trễ. Trong xe, Lâm Thục Huyên đã hoàn thành thủ thuật. Vì tư thế không đúng nên bị chảy máu. Mặt đầy đau đớn, kêu la liên tục. Trần Thao ôm cô ấy đầy thương tiếc. An ủi, không sao đâu, chỉ là Tiểu Huyên vô tình thôi. Để tôi lau cho em. Đường đúng lúc phía trước đã thông. Trần Thao đỡ Lâm Thục Huyên xuống xe, lại ra lệnh cho tôi. Ngọc Trang, lên xe. Cô theo bệnh nhân về bệnh viện trước đi. Tôi không phản đối, im lặng thu điện thoại và lên xe. Sau khi về đến bệnh viện, vì vụ tai nạn liên hoàn này, mọi người bận rộn không ngừng. Mãi đến gần 10 giờ tối, tôi mới có thể ngồi xuống. Một hộp cơm được đặt trước mặt tôi. Cô ơi, hôm nay cô bận quá. Chắc là chưa ăn đúng không? Bạch Dương là một trong những sinh viên mới tốt nghiệp thực tập năm nay. Mỗi người đều sẽ có một bác sĩ giàu kinh nghiệm hướng dẫn. Trần Thao đã chủ động xin dẫn dắt Lâm Thục Huyên. Còn Bạch Dương là người bệnh viện phân cho tôi. Mở ra nhìn, 2 món mặn, 2 món chay rất đầy đặn. Tôi cảm thấy ấm lòng. Cảm ơn em, đừng khách sáo. Chiều nay em đã để lại cơm cho cô ở căng tin bệnh viện. Hôm nay tai nạn lớn như vậy, em biết cô chắc chắn không có thời gian ăn. Khi tôi chuẩn bị ăn, thì thấy Lâm Thục Huyên khoác tay Trần Thao. Đi vào. Chị Trang, chị giỏi thật đấy. Mọi người cùng nhau bận rộn, đều đói bụng chưa ăn cơm. Chỉ có chị lại có người đặc biệt chuẩn bị cơm cho chị. Quả thật rất có sức hút. Bạch Dương cứ thỉnh thoảng mang đồ ăn và thức uống cho chị. Bạch Dương và chị Trang lạnh lùng, thật là xứng đôi. Chắc chắn là có chút gì đó rồi đúng không? Mọi người lập tức nhìn tôi bằng ánh mắt kỳ lạ. Ở bệnh viện này, ai mà không biết Trần Thao là bạn trai tôi. Lâm Thục Huyên, đừng có bịa đặt. Cô của tôi vất vả dạy tôi lâu như vậy. Tôi thấy cô mệt, giúp cô giữ cơm có sao đâu. Ôi ai biết được ý định của anh thế nào. Chắc là muốn cảm ơn hay một bám váy chị Trang đúng không? Không sao đâu, Tiểu Bạch. Đừng để ý đến họ. Có những người chỉ sống nhờ những chuyện không thể công khai, nên mới nhạy cảm như vậy. Não của họ còn bẩn hơn cả cống thoát nước. Lâm Thục Huyên tức giận đến mức mặt đỏ bừng. Trần Thao bên cạnh lập tức nhíu mày, nhìn tôi bằng ánh mắt lạnh lùng. Ngọc Trang, cô lúc nào mà trở nên sắc sảo như vậy? Học từ người bên cạnh anh à? Chỉ là đùa thôi mà. Muội muội không phải lúc nào cũng thích đùa sao? Trước đây cô ấy cũng không ít lần công khai chỉ trích và bôi nhọ tôi. Sau đó lại giả vờ đáng thương nói chỉ là đùa thôi. Bây giờ Lâm Thục Huyên lại bị tôi làm cho tức giận. Cô ấy đột nhiên ôm trán, lảo đảo vài bước. Trần Thao vội vàng đỡ cô ấy, khuôn mặt lo lắng. Thục Huyên, sao vậy? Sau đó ngay lập tức quát lên với tôi. Ngọc Trang, cô không biết Thục Huyên sức khỏe kém sao? Lại còn làm cô ấy tức giận. Xin lỗi đi, không sao, không sao. Anh à, em chỉ hơi mệt thôi. Hạ đường huyết một chút. Trần Thao lập tức bước tới, đưa tay chuẩn bị lấy hộp cơm trên bàn tôi. Thục Huyên bị hạ đường huyết rồi, cơm này để cô ấy trước đi. Cô đi mua lại. Cái sự tự nhiên này thật khiến tôi tức cười. Tôi đâu có nuông chiều như vậy. Lập tức ôm hộp cơm vào ngực. Sao phải đưa cho anh? Tôi cũng đói mà, cả tối chưa ăn gì. Trần Thao không biết gì đâu. Chắc anh là bạn trai của Lâm Thục Huyên đúng không? Đừng có nói năng kiểu đó. Tôi và Thục Huyên không có như cô nghĩ đâu. Cô là người có kinh nghiệm. Đêm khuya mà vẫn đói bụng, cô không quen sao? Nhưng cho người mới thì sao nào? Đưa cơm đây. Tôi liếc anh một cái, ôm lấy hộp cơm và đứng dậy. Biến đi. Lời này khiến Trần Thao mặt mày tối sầm, như thể nước sắp chảy ra. Anh ta tức giận đến mức uống không xong. Trung yêu mê, tôi là lãnh đạo của cô đấy. Tôi ra lệnh cô phải nhường cơm cho Thục Huyên. Là sự tẩy não về đạo đức. Không được, lại bắt đầu gây áp lực công khai rồi. Tôi vẫn không để ý đến Lâm Thục Huyên. Nhưng cô ta giả vờ tỏ ra đáng thương nói. Không sao đâu, anh à. Chúng ta không tranh với cô ấy. Đó là bữa cơm do cô bồ nhỏ của cô ấy đưa tới. Tôi không muốn ăn đâu. Tôi quay đầu liếc mắt một cái. Vừa lúc này, giám đốc đột nhiên vội vã đẩy cửa bước vào.
Bệnh nhân giường số 2, ai là bác sĩ chính của Ý Xuyên? Là ai đã phẫu thuật? Trần Thao và Lâm Thục Huyền sắc mặt thay đổi, vội vàng đi theo sau.